Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã đến với kênh của Lala Plus. Kênh của mình là một kênh dành cho các chủ đề liên quan đến chất lượng, quality và đặc biệt đối với những ai đang quan tâm đến hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn ISO 901 thì lại càng phù hợp. Thưa các bạn, tiêu chuẩn ISO 901 thì dài và rất nhiều yêu cầu, mà trong các yêu cầu đó còn có một số yêu cầu rất là khó hiểu đối với nhiều người. Đặc biệt là điều khoản đầu tiên, điều khoản thứ tư. Chính vì thế trong video ngày hôm nay, Lala sẽ tóm tắt các yêu cầu và nội dung chính của điều khoản 4, bối cảnh của tổ chức trong một nốt nhạc cho các bạn. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Điều khoản thứ tư có tên là bối cảnh của tổ chức, Context of Organization. Nghe như cái tên thì đây là một điều khoản nhấn mạnh vào từ bối cảnh của bất kỳ một tổ chức nào. Bất kỳ một tổ chức nào khi muốn triển khai một hệ thống quản lý chất lượng thì đều sẽ phải xác định bối cảnh của doanh nghiệp của mình. Hay đơn giản hơn đó là trả lời cho câu hỏi doanh nghiệp, tổ chức đang ở đâu, là ai, là gì trong môi trường kinh doanh này. Doanh nghiệp và tổ chức có gì trong tay và các khó khăn, thách thức đang phải đối mặt. Cơ hội nào để phát triển và có thể tận dụng nhiều hơn nữa để đạt được các mục tiêu doanh nghiệp và tổ chức đề ra. Và để thực hiện điều như thế, ISO 901 đã yêu cầu tổ chức phải thỏa mãn điều khoản đầu tiên, đó là điều khoản 4 này. Điều khoản này chia ra nhỏ hơn nữa, đó là 4 phần: 4.1, 4.2 và 4.3. Hiểu về bối cảnh của tổ chức này, hiểu về nhu cầu và mong đợi bên quan tâm này, phạm vi của hệ thống quản lý chất lượng và các quá trình. Bây giờ hãy đi xem cụ thể các yêu cầu của các điều khoản này là gì nhé. Điều khoản đầu tiên đó là 4.1, hiểu về bối cảnh của tổ chức. Đây là một điều khoản mở đầu của tiêu chuẩn ISO 901 này. Lưu ý là các điều khoản 1, 2, 3 thì chỉ là giới thiệu thôi nhé, nên sẽ không tính ở đây. Điều khoản 4 này yêu cầu tổ chức phải hiểu được bối cảnh của mình đang ở đâu và sẽ đi đến đâu trong thị trường và con đường kinh doanh của mình. Cụ thể là tổ chức cần phải xác định hai vấn đề chính, đó là vấn đề bên trong và vấn đề bên ngoài mà tổ chức đang phải đối mặt, hoặc có thể tận dụng cơ hội để nâng cao giá trị, tăng sự thỏa mãn khách hàng. Vấn đề bên trong lại chia ra làm điểm mạnh và điểm yếu của từng doanh nghiệp và công ty. Điểm mạnh thì cần phải phát huy, điểm yếu thì phải khắc phục, sửa đổi. Vấn đề bên ngoài thì lại chia ra làm hai thứ người ta hay gọi đó là cơ hội và thách thức trong kinh doanh. Cũng tương tự, công ty có cơ hội gì đối với thị trường, đối với khách hàng này thì cần phải biết mà tận dụng. Còn đối với các nguy cơ này, mối nguy hay một cái tên khác đó chính là thách thức mà công ty phải đối mặt này, càng phải nhận diện và dự đoán trước để còn ứng phó kịp thời. Các công cụ như là SWOT này, PESTLE này là những công cụ được các công ty sử dụng phổ biến để thỏa mãn điều khoản 4.1 này. Tiếp theo, điều khoản 4.2 đó là hiểu về nhu cầu và mong đợi của các bên quan tâm, Interested Party. Điều quan trọng nhất trong điều khoản này là bạn phải hiểu được cụm từ bên quan tâm nghĩa là gì và xác định được bên quan tâm của doanh nghiệp là ai và họ muốn gì. Và cái từ bên quan tâm, Interested Party là một từ khá là mới trong phiên bản 2015 này. Trước đây có một thuật ngữ khác đó là bên liên quan, Stakeholder. Bên quan tâm và bên liên quan ấy nghe có vẻ khác nhau đúng không? Mình sẽ nói rõ ở các video khác nhá. Cụ thể trong video này thì các bạn chỉ cần hiểu được bên quan tâm là các cơ quan, tổ chức, cá nhân có mối quan hệ và có sự ảnh hưởng tới tổ chức. Nếu như mong đợi và nhu cầu của họ không được đáp ứng thì sẽ có rủi ro lớn đáng kể đối với tổ chức. Đấy chính là định nghĩa mà chúng ta cần phải làm vững trong 4.2 này. Và thông thường ấy, các tổ chức xác định bên quan tâm của mình ấy, là các đối tượng như sau. Đó là người lao động này, nhân viên ấy, các lãnh đạo quản lý, chính quyền địa phương này, các cơ quan nhà nước như là cơ quan thuế, hải quan, vân vân và vân vân. Sau khi xác định được các bên quan tâm ấy, thì việc còn lại đó là tổ chức phải làm sao xác định được các nhu cầu và mong đợi của họ. Lưu ý rằng những nhu cầu này cần xác định một cách phù hợp, phải đặt theo trường hợp. Nếu như các nhu cầu này không được công ty đáp ứng ấy, thì công ty sẽ bị ảnh hưởng và thiệt hại nghiêm trọng.
thì các nhu cầu đấy cần phải xác định rõ ràng và nêu ở trong điều khoản này. Còn các nhu cầu nào mà không quan trọng, không ảnh hưởng tới tổ chức thì thôi, không phải xác định ở đây. Điều khoản nhỏ tiếp theo đó là 4.3, xác định phạm vi của hệ thống quản lý chất lượng. Ở đây ISO yêu cầu tổ chức xác định phạm vi triển khai hệ thống quản lý chất lượng khi muốn áp dụng ISO 901 này. Phạm vi được hiểu đơn giản là ranh giới và khả năng áp dụng. Ranh giới ở đây thường là ý là ranh giới địa lý này, công ty ở đâu này, vị trí thế nào này. Áp dụng triển khai hệ thống quản lý chất lượng ở khu vực, phòng ban nào, và đặc biệt là áp dụng triển khai cho sản phẩm, dịch vụ nào ở trong tổ chức. Còn khả năng áp dụng ở đây là nhắc tới việc tổ chức có đáp ứng được tất cả các yêu cầu trong tiêu chuẩn ISO 901 hay không. Nếu có điều khoản nào mà không áp dụng thì phải chứng minh tại sao nó không áp dụng đối với tổ chức. Đặc biệt là phần này, tổ chức phải có thông tin dạng văn bản để thỏa mãn phạm vi của 4.3 này. Cơ mà phổ biến nhất thông tin dạng văn bản đối với một tổ chức thỏa mãn 4.3 này thì đó chính là sổ tay chất lượng, Quality Manual. Bây giờ thì đến điều khoản nhỏ cuối cùng của phần 4, đó chính là 4.4, hệ thống quản lý chất lượng và các quá trình. Điều này yêu cầu cho tổ chức phải xác định rõ ràng hệ thống quản lý chất lượng đang được vận hành như thế nào. Và hệ thống quản lý chất lượng ở đây chính là được tạo thành từ các quá trình cần thiết, quá trình quan trọng để vận hành và tương tác lẫn nhau trong tổ chức. Khi xác định được các quá trình chính rồi thì tổ chức phải làm một việc nữa, đó là đảm bảo cho tất cả các quá trình đó được vận hành thông suốt và được kiểm soát. Làm thế nào để làm được điều đấy? ISO đã viết rất cụ thể và chi tiết theo 8 yêu cầu từ 4.4.1a đến 4.1.h. Hoặc là mình có thể recommend bạn thêm, đó là nếu những ai mà nắm vững được kiến thức sơ đồ con rùa, Turtle Diagram thì sẽ dễ dàng triển khai và áp dụng được 4.4.1 này. Điều khoản cuối cùng đó là 4.4.2, yêu cầu tổ chức phải duy trì thông tin dạng văn bản hoặc đó chính là quy trình để hỗ trợ các quá trình 4.4.1. Và đặc biệt là phải có hồ sơ cần thiết để chứng minh rằng các quá trình ở trong hệ thống quản lý chất lượng được vận hành như hoạch định. Như vậy là mình đã tóm tắt tất cả các yêu cầu của điều khoản 4, bối cảnh của tổ chức cho các bạn rồi. Đây là điều khoản không quá khó, cũng lại là điều khoản mà nhiều người hay thắc mắc nhất, vì nghe nó có vẻ hơi khó hiểu và khó hình dung và hơi vĩ mô ban đầu. Hy vọng cách giải thích của mình vừa rồi giúp các bạn hiểu được và tiếp cận đúng đối với điều khoản 4 này. Nếu ai muốn củng cố thêm về kiến thức ISO 901 thì mình đã có một khóa học bằng video online dành cho những người mới bắt đầu. Với khóa học này mình sẽ giải thích tất cả các yêu cầu chính từ 10 điều khoản của ISO 901 đối với bất kỳ một tổ chức nào mà họ muốn áp dụng và có chứng nhận ISO 901. Mọi người có thể nhận các video miễn phí của khóa học này bằng cách đăng ký ở link bên dưới phần mô tả. Khi hoàn thành xong khóa học, mình sẽ gửi các video miễn phí này tới các bạn ngay lập tức. Cảm ơn mọi người đã xem video ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.